xinh thế. Ngon Này, đấy. điệu thế. Ở công ty có thế này không đấy? Ôi, Thế là dễ bị ghét đâu đấy nha. đúng. Em ơi mà đấy đúng là bị ghét thật. Mà em còn chưa gặp ai mà đã bị ghét rồi. Ủa ai ghét vậy? Tức là công ty mới này của em đến thì thực ra em chưa gặp đồng nghiệp đâu, em mới chỉ đến thỉnh thoảng mấy lần vào đến phỏng vấn, xong rồi đến gặp sếp mấy cái đoạn đầu ấy. Thì bây giờ vừa mới nhận được tin nhắn kể là có một người ghét mình. Không biết là chưa gặp bao giờ, bảo là ghét là tại vì trông mặt nó vênh. Tại sao con này nó lại tự nhiên lại được vị trí này? Mình chưa làm gì với họ mà họ đã ghét mình là tại sao? Ê, nhưng mà chị thấy ở trong môi trường công sở ấy, ghét nhau cũng là chuyện bình thường mà. Những chuyện như thế nhiều lắm luôn á. Nhưng mà đây là em còn chưa gặp họ. Ví dụ họ ghét em vì em làm một cái gì đó thì nó ok, cũng hợp lý. Nhưng mà đây em còn chưa gặp họ, em không biết họ là ai, thế nào mà họ đã quy chụp là tại mình đã làm gì đấy là như kiểu là sai á. Chẳng Vậy cần là lý tại do. sao? Mọi người gặp chuyện đấy bao giờ không? Em nghĩ là thật ra là cái chuyện ghét thì em nghĩ là không tới mức đó đâu, nhưng mà có thể là sẽ có ấn tượng không được tốt. Tại vì thật ra là ở đây là cái chuyện mà cách mình ăn mặc và cái cách mà mình trang điểm ấy đôi khi sẽ có gây ấn tượng không được thuận lợi cho mình. Tại vì đôi khi người ta cảm thấy là tại vì có thể là văn hóa Tây thì sẽ thoải mái hơn cái chuyện đó. Nhưng mà trong ít nhất là em so sánh dựa vào kinh nghiệm của em lúc mà em đi làm việc ở Úc và lúc mà em về Việt Nam thì em cảm thấy là phải giảm cái độ nổi của mình, ít nhất là thời gian đầu. Nghe thế bị nổi quá. Tại vì đôi khi người ta chưa biết mình thì tại vì đôi khi người ta ghét lắm. đôi khi người ta chưa biết mình nhưng mà người ta cảm thấy là nếu mà mình mặc nổi quá thì mình quá cá tính này, hoặc là có thể là quá đánh đá này, và đôi khi là mặt mình lại có những cái cách mình đúng. Nhưng mà đúng là em cảm thấy là cá nhân em ấy, em mà thấy ai nổi hơn em thì em càng mừng luôn. Nhưng mà đó là quan điểm rất là hiếm khi có, thật sự. Ai mà nổi hơn em nổi? Nhiều chứ chị, rất là nhiều cô gái xinh đẹp. Và thật sự đối với em là cái chuyện quan trọng nhất là khi mà mình đi làm mình phải có quan điểm chung với nhau. Nhưng mà rất tiếc là ở xã hội hiện tại ấy, là chỉ cần khác biệt ở chỗ nào ở bề ngoài ấy, là dễ bị không ưng. Chứ không phải là, còn sau này thì khi mà đi làm thì có thể là sẽ thấy là tính cách của chị mạnh mẽ này, hoặc là bên chị có một cái opinion khá là strong, thì mọi người sẽ cảm thấy là chị khó ưa. Mặc dù có thể là cùng vị trí như chị nhá, một người khác hoàn toàn, ăn mặc khác một chút xíu, lại được nhiều người khen, được nhiều người quý. Đấy thì em để ý quan sát rất là nhiều trường hợp như thế. Nhưng mà chị thấy là đấy, nếu mà họ không thích mình thì cũng được thôi, nhưng mà việc gì họ phải nói xấu mình, tức là bịa đặt những cái việc mà nó cũng không thực tế. Nhưng mà nhiều người chị thấy ấy, là họ có nhu cầu được buôn dưa lê ấy. Nhiều khi là họ phải tìm một cái đối tượng nào đấy để họ buôn, họ thích như thế, đấy là cái tính cách của họ. Hoặc có thể họ cảm thấy bị đe dọa. Khi mà nhất là một nhân viên mới vào chẳng hạn, thì có thể họ đang làm công việc ở đó bao nhiêu năm rồi, tự nhiên bây giờ có Hằng bước vào thì họ cũng không biết là cái power dynamic là nó sẽ thay đổi ra sao về cái phát triển của công ty, của team hay thế nào đấy, thì nó như một cái biện pháp phản vệ của họ, là kiểu đầu tiên là họ sẽ tấn công trước. Công nhận. Mà tớ nghĩ là cái đấy nó đưa về là do bản thân họ cũng cảm thấy không được tự tin nên mới như thế. Nhiều khi là do họ chứ cũng không phải là lỗi do mình, không phải là tại mình thế nào cho nên mình mới bị ghét. Giống như kiểu hồi trước công việc của em ấy, lại một chuyện nữa khổ lắm. Không biết là thì công việc đến thì đương nhiên là lúc mới đến ấy thì cũng không có nhiều việc, mới làm mà thì cứ đến đúng giờ là em về. Tại sao láo? Tao còn ngồi đây mà lại đã được dám đi về, thế là em không hiểu. Em bảo chứ nhưng mà em không có việc gì nữa là em đi về thôi. Với cả em xong việc của em rồi thì là họ cũng chả nói gì cả, nhưng mà họ ghét, họ bảo tại sao lại như vậy. Theo em ấy thì em nghĩ là cái chuyện mà chuyện xấu ấy thì lúc nào cũng sẽ có, bất kỳ lý do nào, chỉ đơn giản là đấy vô lý như cái câu chuyện của chị thôi. Nhưng mà theo em ấy là cái quan trọng nhất ở đây là cách mình ứng xử thôi. Tại vì nếu ví dụ đi những cái lời xấu đó sẽ đến tai của sếp và sẽ ảnh hưởng tới cái cách sếp đánh giá mình, thì lúc đó mình phải phản ứng như thế nào, xử lý như thế nào. Tại vì khó nhất ở đây là vì mình không biết người ta nói gì với sếp. Đúng. Cái thứ hai nữa là bản thân mình không biết là
sau khi sếp nhận được cái feedback như vậy, sếp sẽ suy nghĩ gì về mình. Tại vì lúc đó là thứ nhất là nếu mà mình người mới, đôi khi mình cũng khó để chứng minh là mình không có lỗi. Đó. Và cái thứ hai nữa là mình cũng không biết được là mọi người đôi khi người ta không thích mình vì lý do bề ngoài thôi, nhưng mà người ta sẽ nói xấu về cái cách mình làm việc không hiệu quả. Đấy. Và ở đây em thấy là rất là nhiều công ty giống như công ty quốc tế, khi mà xếp người nước ngoài ấy, và họ đang quản lý rất là nhiều dự án ấy, họ không có xem được chi tiết là điều đó có thật hay không. Đôi khi họ sẽ dựa vào cái feedback xung quanh. Thì cái việc này bản thân em cũng đã từng gặp trong công ty. Đa số là công ty lớn em nghĩ là sẽ có trường hợp như thế. Nếu mà họ đã có vấn đề với mình như thế thì mình sẽ chặn luôn, là mình không bao giờ cho họ cái cơ hội để có thể nói là mình làm việc không hiệu quả. Có nghĩa là mình thực sự là cũng phải có sự rào trước đón sau để biết là sự chủ động với mình. Đúng rồi. Vâng, để công việc mình nó lúc nào cũng suôn sẻ. Thật ra chị không quan tâm nhiều lắm đâu, tại vì chị nghĩ là cái chuyện này là một chuyện gần như ở đâu cũng sẽ có ấy. Mình cứ xác định luôn là chắc chắn là sẽ có đi. Thế cho nó rõ ràng thì mình sẽ đỡ bị bận tâm quá nhiều. Và cái thứ hai là thì mình cứ làm tốt những cái gì mình có thể. Không phải là vì họ nói xấu mình nên mình phải cố để tốt hơn, mà vốn bình thường mình cũng đã cần phải cố như thế rồi. Mình cứ làm tốt nhất có thể. Còn tiếp theo ấy, nếu như họ vẫn tiếp tục mà nói xấu ảnh hưởng lên sếp của mình, thì sếp của mình có phải là cứ nghe cái gì là sẽ nhận xét như thế đâu. Họ cũng sẽ có tư duy của họ. Và mình làm việc ở đấy đâu phải là thời gian ngắn, thì họ sẽ có cái nhìn về mình trong cả một cái tổng thể quãng thời gian dài. Chị nghĩ là đã là cái tầm sếp của mình rồi thì họ nhìn người chắc không đến mức là nói gì là nghe nấy. Em Tùy thì sếp. cũng tùy sếp, nhưng mà em cũng may mắn là những cái người sếp của em ấy, tức là thì đấy, tức là em bị ghét ở giai đoạn đầu thôi, còn sau đấy thì sau một thời gian thì họ hiểu cái cách mình làm việc và mình rõ ràng thì ok, thì họ chỉ có đoạn đầu ấy thì thường người sếp của em cũng rất là tâm lý, ông bảo là em cứ làm công việc em làm. Nhưng mà nó sẽ dẫn tới trường hợp tiếp theo nữa là đôi khi ví dụ như là sếp có thể là sẽ vẫn đánh giá cao công việc của mình, nhưng mà sẽ ảnh hưởng tới cái cách mà mình làm việc với team nữa. Tại vì đôi khi chính về những người đồng nghiệp nói xấu ấy sẽ mang đến những thông tin không đúng sự thật, và làm người khác hoặc là người mới vào lại suy nghĩ sai về mình nữa. Đó, tại vì em nghĩ là lúc đó là bản thân mình cũng sẽ struggle với cái việc mà hòa nhập với mọi người. Đấy, tại vì mình không biết lý do gì tự nhiên mọi người chỉ có đa quan điểm sẵn là quan điểm xấu về mình rồi, thì lúc đó mình sẽ phải làm sao? Chị nghĩ là nên giữ kẻ thù gần. Tức là mình phải làm thân với họ để họ không có một cái cơ hội nào họ như chị nhắc tới cái lúc mà chị biết là cái người kia nói xấu chị, thì xong rồi mới mình cũng không direct họ, không phải tại sao nói như này, mình chỉ làm gì mình cũng involve họ vào cái gì mà liên quan á, làm gì involve họ vào, xong rồi là để đảm bảo là họ thấy, xong rồi thỉnh thoảng mình cũng mua trà sữa cho họ này, xong rồi kiểu đi ăn này, để xem là để họ thấy là mình có thiện ý, chứ không phải là mình cứ kiểu ignore họ, xong rồi mình càng làm mình không đối đầu tiếp, không đối đầu trực tiếp. Đấy là cái cách mà chị xử lý là như vậy. Như cái cách của Hằng ấy, chị cũng hay làm như thế. Thì thường là chị sẽ không chọn cái cách là đối đầu tiếp với họ để làm gì hết cả, mà họ đối với mình không tốt, đúng không? Ok, mình vẫn giữ nguyên cái cách đối xử của mình với họ, mình vẫn lịch sự với họ, mình vẫn nice với họ, tất cả mình làm như thế, nhưng mà không phải làm theo một cái kiểu là mình thảo mai, mà là thực sự là mình thử nhìn xem họ có điểm gì tốt, tại sao mà họ lại ghét mình như thế, có thể họ có vấn đề gì tâm lý của họ chẳng hạn. Đấy, thì một thời gian như vậy chị nghĩ có một số người nhá, có một số trường hợp chị đã từng gặp, mới đầu ghét xong chuyển thành quý, bây giờ là bạn. Còn có những trường hợp thì mình làm mãi nhưng họ vẫn không như thế, thì thật ra mình chẳng làm gì sai cả, mình chẳng có gì để phải ngại. Lần đầu ghét thì anh Thật đó. Công việc đầu tiên của em với Hằng là làm cùng với nhau. Thì Hằng vào trước em 1 tháng và em vào ngay đằng sau. Thì công ty nó nhỏ lắm, chỉ team tầm khoảng 5-6 người làm với nhau à. Ai là nhân vật nói xấu? Ai là người nói xấu? Cả hai đều nói xấu với nhau. Nói ra là nhau. không actively nói xấu nhau, nhưng mà sau này tâm sự lại thì bảo eo, hồi xưa mỗi lần đi họp tớ thấy ấy trông cứ trướng ấy. Kiểu đấy, kiểu ăn mặc rồi quần áo rồi mà mặt mũi các thứ, xong rồi Hằng bảo tớ cũng thấy thế. Bây giờ thành đôi bạn gương lược với nhau. Chuyện gì có thể xảy ra. Vậy thì sau cái câu chuyện của chị và các chị thì em nghĩ là em sẽ đưa ra 5 cái câu và các chị sẽ chơi cùng với em là nên hay là không nên. Tại vì rất là nhiều bạn sẽ không biết là có những trường hợp rất là khó để ứng xử, để phải giải quyết làm sao, và rất là nhiều bạn sẽ cảm thấy buồn hoặc là cảm thấy sẽ là người duy nhất đang trải qua những cái giai đoạn khó khăn.
Vậy thì để giúp đỡ các bạn đang trải qua những cái trường hợp khó khi mà bị nói xấu, thì em sẽ đưa ra 5 câu và các chị sẽ trả lời giúp em là nên hay là không nên. Nếu các chị đồng ý với cái statement của em thì hãy bấm like, nếu mà không đồng ý thì dislike. Đó. Ok. Tại vì em nghĩ là rất là nhiều bạn sẽ nghĩ là mình người duy nhất đang trải qua những case khó như vậy, nhưng mà thực tế không phải đâu. Ai cũng đã từng mà. Ai cũng đã từng. Câu đầu tiên, bạn đã biết người nói xấu của bạn là ai và nói thường xuyên đều. Vậy bạn có nên nói chuyện trực tiếp với bạn đó hay không về vấn đề này hay không? Nên hay là không nên? Tại sao không nên? Tại vì nếu mà một cái người mà họ đã nói xấu mình rất là nhiều và nói xấu đều ấy, trước hết thì phải xem là có phải là cái tính của cái người này, là họ là cái kiểu người mà thích đi nói xấu người khác hay không đã. Đối với kiểu người như thế mình có nói thẳng với họ, nhiều khi họ không nhận hoặc họ cũng không thay đổi, thì chị sẽ làm. Nếu mà chị cảm thấy là cái việc đấy nó sẽ buộc thì chị mới làm. Đấy, thì thường là trong trường hợp như thế, một là mình đánh tiếng cho họ biết một cái cách nhẹ nhàng thôi, là tao biết là nói xấu rồi, kiểu như vậy. Và cái thứ hai là mình cứ là mình thôi à, mình sống và mình làm những cái gì tốt nhất mình có thể, thế thôi, thì không quá quan tâm đến chuyện người ta có nói xấu hay không. Còn các chị, tại sao các chị nghĩ là nên? Chị thì là một người rất là thẳng thắn. Đương nhiên là tức là cũng có lúc mà mình nghĩ là nếu mà chỉ 1-2 lần thôi thì mình cũng không đối đầu làm gì. Nhưng mà nếu mà họ thường xuyên như vậy thì chắc chắn chị sẽ hỏi. Nhưng mà hỏi là ví dụ có họ nói một cái gì đấy sai đúng không, với người khác thì mình phải nói em nghe nói là chị nói như này với em, có phải không? Nếu không phải thì còn nếu mà đúng thì tại sao như vậy? Nhưng mà chị rất là người thẳng thắn như vậy. Và nếu mà họ chối thì mình biết là ok, cái người này mình sẽ không đối đầu nữa. Tại vì thực ra theo đúng procedure mà đúng theo quá trình ở các công ty nước ngoài ấy, thì họ sẽ có HR để giải quyết những cái vấn đề này. Thì chị đã từng biết là có những người bạn của chị là book một buổi với cả HR hoặc là counseling, gọi là tư vấn ở công ty, và sau đấy thì hai nhân viên mà có vấn đề với nhau thì có thể book một buổi nói chuyện thẳng với nhau là xem các thứ này kia. Cái này là rất là hay. Thì cái đấy nó cực kỳ thẳng, và nó trực tiếp, và có người thứ ba giám sát để mình không có thể dựng chuyện rồi sau này mình chối đi các thứ. Cái người thứ ba ở công ty thôi, tức là đấy, hai người này rất là ghét nhau và rất rõ ràng. Xong rồi một hôm là sếp phải gọi lại, mà ông sếp ở giữa thì biết gì, chỉ có đau đầu và hai người phụ nữ cãi nhau. Thế là lại gọi tiếp HR vào, xong rồi lại khóc lóc, xong rồi Oh my god, khóc lóc. Cái đôi bên là accuse lẫn nhau là sai thế này thế kia, xong rồi cũng không chịu được, và cuối cùng là bây giờ phải ông ấy hay. Nhưng mà sếp thì họ không muốn là người đứng giữa. Thực sự là như vậy, sếp muốn phải đi giải quyết mấy cái chuyện lặt vặt như vậy. Thì mà bây giờ hai đôi bên phải tự giải quyết với nhau đi. Thế xong rồi cuối cùng là đôi bên không bao giờ làm việc với nhau nữa, toàn làm việc với người thứ ba, như thế lại càng tốn thời gian. Nhưng mà như vậy nó không chuyên nghiệp. Đúng rồi, không chuyên nghiệp. Kiểu riêng là riêng và việc còn là việc. Đúng. Trong trường hợp coi như là các chị đã đồng ý gặp người nói xấu bạn rồi, và nhưng mà cái feedback mà chị nhận được hoàn toàn vô lý, có nghĩa là groundless. Và cái người mà nói xấu với bạn vẫn khẳng định là bạn là người không tài giỏi, có nghĩa là người ta đã có một cái suy nghĩ định kiến về mình. Và mặc dù đôi khi họ không phải là người sếp của mình đi, tại vì sếp của mình thì rõ ràng là việc này mình phải nhận rồi, nhưng mà đây không phải là sếp của mình, chỉ là đồng nghiệp. Thì nhưng mà nếu mà chị là một người rất thẳng thắn, chắc chắn chị sẽ nói là nếu mà mọi người, nếu mà anh hoặc chị không thích mình thì thôi. Và cũng còn cái việc visa hay không thì em nghĩ là sếp của em biết, hoặc là cái mình có thể prove được. Nếu mà họ vẫn không đồng ý thì thôi, đấy là cái suy nghĩ của họ rồi. Em cũng sẽ không thể nào thay đổi suy nghĩ được, thì miễn, nhưng mà em chỉ hy vọng là khi mà mình làm việc với nhau, mọi người vẫn suôn sẻ, supportive là được. Còn không nhất thiết cần họ quý. Đúng, hồi xưa mà cũng có một người sếp rất là tốt, là một người mà tớ thực sự rất là nể. Hồi xưa bác đấy thì cũng có tuổi rồi, nên là có một lần đi ăn trưa thì bác cũng bảo với tớ là thế bây giờ này làm việc phải ra sao ấy. Thì tớ cũng rất là thành thật, tớ bảo là thấy là công việc cũng ok, team các thứ cũng tốt, nhưng mà
Rõ ràng là có những người ghét nhau ở trong công ty. Có nghĩa là ví dụ chị trưởng phòng kinh doanh với cả chị trưởng phòng tổ chức rồi quản lý hoạt động các thứ là không thích nhau, và mỗi lần nói chuyện các thứ này kia là có xì xào xung quanh nhau. Thế sếp bảo không sao, chuyện đấy bình thường. Nghĩa là sếp đã làm với rất nhiều team, và thậm chí là kể cả những người kiểu peer to peer làm cùng với cả vị trí với sếp là gọi là ghét nhau dã man luôn. Nghĩa là họ ghét personality, họ ghét tính cách của nhau, họ nhìn gì có thể trướng mắt, nhưng Thở mà thôi cũng ghét đúng không? đấy, ngồi cạnh họ cũng ghét, nhưng mà làm việc được là được. Đó. Thì tất nhiên là về mặt tình cảm mà nghe được những cái chuyện đấy, ví dụ có người nói thẳng với mình là bây giờ tôi chẳng ưa bạn gì cả dù bạn giỏi các thứ này kia, thì mình cũng thấy buồn á. Nhưng mà at the end of day, cuối cùng thì nó cũng quan trọng là về công việc, em nghĩ thế. Chị cũng đồng ý với cái cách giải quyết đấy, nhưng mà chị nghĩ là ở một cái góc độ khác, một cái góc độ tích cực ấy, mình nhìn vào sẽ thấy là trong suốt cả cái career path của mình, mình phải thi thoảng gặp một vài người ghét mình. Đúng. Chứ nếu không thì đấy là cái cách để mình rèn luyện về cái cách hành xử ấy. Chứ nếu mà lúc nào cũng gặp những người quý, cái gì cũng suôn sẻ hết đâu tốt đâu. Công nhận. Miễn đừng để được ai gặp không thay đổi. Ai cũng ghét là mình rồi. Thì là tại mình rồi. Nhưng mà nếu mà ví dụ như là mình đấy, trường hợp là khi mà đã bị nói xấu và mình biết là cái chuyện này nó ảnh hưởng tới công việc của mình ấy, có nên mách với sếp hay không? Chắc nghĩ là cái việc mà mình raise lên ấy, đấy là một cái chuyện nó khá là nhỏ. Sếp nó không thể đi giải quyết mấy cái chuyện lặt vặt. Mà bây giờ mình là người lớn rồi, mình phải tự đi giải quyết cái vấn đề đấy của mình. Sếp sẽ không làm những cái việc đấy, và hai nữa nó làm cho cái hình ảnh của mình nó trở nên bị thiếu như chuyên kiểu là nghiệp mình đi bếp sếp ấy, kiểu bị mánh. Em thì nghĩ là em sẽ nói. Nghĩa bây giờ nó chưa ảnh hưởng đến công việc, nhưng sau này nếu mà có cái gì nó đi đến tai sếp mình thì at least mình là người đầu tiên nói trước. Câu tiếp theo là nếu bị nói xấu quá nhiều rồi, ý là không phải là quá nhiều nhưng mà tới mức mà tại vì rất là nhiều bạn chắc là khi mà mới đi làm sẽ không quen, hoặc là dễ bị buồn với những chuyện này, hoặc là sốc văn hóa của công ty, thì lúc đó có nên bỏ việc hay không, bỏ công ty hay không? Tại vì cảm thấy là không có thể chia sẻ được với sếp, cũng đã cố gắng hòa nhập với mọi người nhưng mà mọi người vẫn tiếp tục làm điều đó. Và thật sự em nghĩ là những người trẻ đôi khi họ chưa có cứng trong việc mà ứng xử với mọi người, nên sẽ cảm thấy là do mình, do lỗi của mình và mình phải tìm một nơi khác. Thì các chị nghĩ là có nên bỏ việc hay không? Nên bỏ việc hả? Nên bỏ. Nên bỏ hả? Môi trường toxic. I'm not sure nhưng mà Nên bỏ. tại vì môi trường toxic hả? Môi trường toxic. Nếu mà mình đã cố nhá, trước khi mà mình bỏ thì chắc là phải cố hết sức. Nhưng mà nếu đã cố hết tất cả mọi cách rồi mà ngày nào đi làm mình cũng tiếp xúc với cả một môi trường như thế, chị thấy nó không tốt cho mình. Và cơ hội ngoài kia nhiều mà. Ok. Đúng rồi, và đi làm một ngày 8 tiếng rồi. Hết nửa Quá ngày nửa của thời mình gian rồi. nên Nó là phải vui. Đi làm là phải vui. dù stress các thứ công việc thì không nói làm gì, đây lại kiểu là những cái chuyện ngoài lề thì nó cũng không đáng. Với cả là mình việc gì mình phải ở một nơi mà họ không có đánh giá tốt mình, họ không có trân trọng mình thì việc gì mình phải ở. Có những trường hợp đặc biệt nữa, có một số đồng nghiệp nói xấu về tất cả mọi người và trước mặt mình, thì mình có nên chấp nhận điều đó hay không? Chắc chắn là không. Chị cũng nghĩ là không. Nhưng mà vẫn có cách để mà vừa hòa nhập với cái team mới mà đúng, mình cũng cách. không nói Xấu người khác. Có thể nói là kiểu em thế hả? Mà em những câu vô thưởng vô phạt. thế hả? Em chưa làm việc cùng em không biết. Thế thôi. Mình không nhất thiết là phải phản đối lại đúng không? Rồi, Nhưng mình cũng không đùa thích theo. sao? Mình cũng không chứ không thì cũng. Tại vì em qua một người bạn chia sẻ là sếp nói xấu về một người khác hoàn toàn là không liên quan tới team của mình, nhưng mà cứ sáng nào cũng nói một câu xấu. Bạn dù không ủng hộ nhưng mà biết thế thì sếp lại không thân thiện với mình. Chính vì cái chuyện mà Họ sếp thấy được hùa theo đúng không? Đúng, và sếp sẽ ưu tiên cho bạn khác mà cùng quan điểm với sếp là bạn cũng không thích bạn đó đúng không? Ôi vậy thì cùng bắt tay nhau làm việc cùng nhau, còn bạn mình thì lại bị tránh xa tại vì cảm thấy là không tin tưởng vì bạn mình không cùng quan điểm. Thế thì phải bỏ cái người sếp đấy đi chứ. Đấy là lỗi của người sếp đấy, không phải là lỗi của mình. Nhưng mà sếp là người đang trả lương tuyển dụng mình mà. Chuyển người đi chuyển chỗ khác đấy, như lúc nãy chị Hà nói Cơ hội nhiều. Vậy thì là lại câu chuyện là phải bỏ việc. Đâu, phải bỏ việc. Cũng tùy, thực ra là hồi xưa chị đi làm thì chị đúng là cũng có người sếp trực tiếp là rất là đanh đá. Nghĩa là chị cực kỳ giỏi nhưng mà chị khá là đanh đá. Và chị hay bảo là
ôi giời, cái đứa ở bên team kia tao nghĩ biết là chẳng làm được cái gì rồi ấy. Xong rồi các thứ này kia. Thực ra là chị chọn option khá là neutral. Có nghĩa là chị cứ gật đầu. Vâng, biết thế. Ôi lại về chuyện đấy à chị? Ôi lại cái chị đấy à? Ok, rồi biết thế. Nhưng mà không bao giờ mình nói là đúng rồi, khiếp em thấy cái chị đấy đúng là xấu tính thật các thứ. Và nói chung là nhiều khi thực ra người ta cũng gần như là xả stress. Có thể là sếp stress quá, xong nhiều rồi khi họ nói nhưng mà họ cũng không có buông bỏ vậy thôi. đúng rồi, nói vậy thôi. Vâng, đấy, nên là mình cũng hiểu thế và mình nói chung là mình bỏ qua và mình đá sang chuyện khác. Ngày xưa chị còn gặp một trường hợp thế này cơ. Trong team đầu tiên mọi người bình thường với nhau, nhưng sau một thời gian làm việc thì tách làm đôi. Và chị thì không muốn theo một phe nào cả. Vì thật ra chị không có ghét ai trong hai cái phe đấy hết, nhưng mà họ ghét nhau. Và cái trường hợp đấy mình rất là khó xử luôn. Bởi vì thật sự chị vẫn muốn hòa đồng với tất cả mọi người. Thì trong hồi đấy cũng cảm thấy khá là khó xử, không biết phải làm như thế nào. Nhưng mà cuối cùng chị quyết định là nói rõ ràng với họ là thực sự là em chưa có gặp cái trường hợp nào mà phải đối đầu hay là bị ảnh hưởng gì trực tiếp từ cái người kia, nên em không có chung cái cảm giác như vậy, không có chung cảm giác ghét. Nên nhưng mà chắc chắn là em sẽ chơi với cả hai bên một cách bình thường, nhưng chắc chắn em sẽ không bao giờ đem chuyện là bên này nói chuyện gì mình đem ra kể với bên kia, không bao giờ có chuyện đấy. Thì mình nói rõ thôi. Còn về sau thì chị không làm cái team này quá lâu, nhưng mà nếu như nó vẫn tiếp tục như vậy thì nếu mà nó quá toxic thì lại quay lại câu hỏi lúc trước. Câu hỏi tiếp theo sẽ là người mà nói xấu về mình ấy, finally sẽ có một người khác đã phát hiện ra bạn này cũng không tài giỏi gì hết, thì mình có nên nói xấu lại về performance của bạn đó hay không? Nếu mà mình có cơ hội nói xấu về họ, chị sẽ nói đúng. Nhưng cái gì mình nghĩ thì mình nói đúng. Họ có nói xấu mình hay không thì mình cũng nói thế, mà họ không nói xấu mình thì mình cũng sẽ nói như thế. Đấy là ý kiến cá nhân của mình nếu mà phần review. Còn nói xấu ở ngoài thì có nhá, có. ở nhà mình cần phải xả ra chứ, đúng không? Gọi bạn thân đi ra quán cà phê ngồi bảo hôm nay cô đến đây nói xấu tao này, bực mình quá, mình phải xả ra chứ. Thực ra thì chị thấy là chị sẽ làm một chiến dịch khác. Tức là mình sẽ không nói, tức là chị sẽ không bao giờ nói target họ về tính cách của họ, mà là về kết quả của họ. Tức là nếu mà tức là cái cách mà mình nói chuyện, cách mà mình present để thấy tất cả mọi người đều nhìn thấy là họ tệ trong công việc, thì chị cảm thấy nó satisfying. Rồi điều đấy chị đã làm rồi. Khi mà mình biết là có người nói xấu về mình ấy, có nên hỏi ý kiến của đồng nghiệp xung quanh hay không? Có nên hỏi ý kiến để cách xử lý vấn đề này hay không? Kéo bè phải về phía em sẽ hỏi. Tại sao mọi người không hỏi? Tại sao không hỏi? Em nghĩ là không, nếu mà đặc biệt là khi mình mới vào công ty ý, thì không nên tin tưởng ai cả. Đúng. Thực sự là như thế, có nghĩa là kể cả khi mà người ta có ý tốt cho mình á, người ta cũng khuyên bảo các thứ, nhưng mà chỉ cần một lần sau người ta cũng có thể đang ăn trưa, người ta nói chuyện với một nhóm khác, người ta bảo là này Diệu Anh nó đang kiểu ghét đứa nào ấy, xong rồi hình như đang nói xấu nhau, thì nó chỉ nghĩa là mỗi người họ thêm một tí mắm muối và nó lại thành một câu chuyện nó bị xé ra to. Nhưng mà chị nghĩ là mình hỏi mà tùy cái cách hỏi của mình chứ. Mình không nhất thiết mình phải hỏi là ví dụ là cái người này đang nói xấu mình và cái người đấy là người như nào, mình không cần hỏi trực tiếp như thế. Nếu mà mình có thể hỏi là ví dụ như là ở trong công ty này thì chị thân với ai nhất? Thế á, ví dụ cái người này có thân không, người kia có thân không, thì nói đến đúng cái người nói xấu ấy, người ta sẽ nói ra là cái người này không thân lắm, là vì sao nghĩa là mình chỉ hỏi quanh để xem cái cảm nhận của họ về cái người đấy là như thế nào. Thì mình sẽ biết được là cái tính cách của cái người mà hay nói xấu mình ấy là thực sự là họ là cái người xấu thật, hay là họ như thế nào, hay là có điểm tốt thì mình cũng sẽ có thu thập thêm được thông tin, thì sau đấy mình biết là mình nên hành xử như nào với họ tiếp. Này em thấy vào công ty mới cũng rất quan trọng tìm ra được người gossip của công ty. Đấy chính là người mà bạn cần nói chuyện để bạn hiểu ngay ra là ai đang ghét ai, rồi ai đang làm gì, nắm thông tin nắm thông tin một phát là ra luôn. Nhưng đôi khi chả cần hỏi họ kể hết. Đúng. Xong rồi lúc nào cũng bảo tao làm này rồi, tao chưa làm này, tao làm này rồi, tao chưa làm này. Thế xong rồi kiểu làm xong rồi cứ nói là tại vì thằng kia nó chưa làm nên tao chưa làm được, nhưng mà tại con này nó chưa làm tao chưa làm được. Mình đứng ở giữa. Mình định đứng ở giữa, nhưng mà mình mới phải, tất nhiên ấy là chị đã có là cái thứ nhất là phải đứng ở giữa, thì nó cũng nói tại sao bên này nó lại nghĩ như thế này, và làm có cái solution nào mới. Tại vì họ ở giữa cái conflict đấy, họ không thể nghĩ ra được cái solution mới, họ không thể nghĩ ra được một cái đáp án mới để giải quyết vấn đề này, thì là mình phải đưa cho họ cái đáp án đấy để họ có một cái idea. Sau đó nếu mà trong thời gian đó rồi họ vẫn chưa thể nào tìm được cái điểm chung ấy, thì đến lúc đấy bảo bây giờ hai người phải ngồi lại với nhau
Nếu mà không thích nhau cũng được, nhưng mà bây giờ phải tìm một cách, có một cái guideline nào đó, có một cái luật lệ nào đó là khi làm như thế này thì làm như thế này, đừng cãi nhau nữa, tại vì nó ảnh hưởng cái energy ở trong phòng ấy, không thể nào cãi nhau mãi được. Trẻ con lắm. Chị cũng gặp một cái trường hợp tương tự như vậy đấy. Mình đính kẹt ở giữa ấy. Nhưng mà khi mà một người mà họ kể ấy, mà họ ghét thì họ sẽ hay nói tập trung vào cảm xúc, kiểu Đúng. ghét này, tao ghét cái thái độ, ghét cái kiểu nó làm mình cảm thấy như thế nào, khó chịu nhá, tao tập trung vào cảm xúc. Nhưng mà mình không được để bị hùa theo cái cảm xúc đấy. Đúng. Mình sẽ đặt những câu hỏi để cái câu chuyện nó tiếp diễn, nhưng mà theo hướng là ví dụ thế ví dụ nó làm như thế thì mày làm như thế nào? Ví dụ hay là mày nói thế này đi thì cho nó tình huống nó được khá lên. Thì thông thường nếu như mà họ chỉ muốn đi tìm một cái người đồng minh ấy, thì sau họ thấy là mình không có hưởng ứng thì sau họ cũng bớt nói về những cái chủ đề đấy. Chính ra chị thấy ấy, nếu mà có một cái người mà họ nói, mình gặp những cái người mà nói xấu mình ấy, đấy cũng là một cơ hội tốt đấy chứ, để mình rèn luyện cái khả năng để cho mình khéo léo hơn, mình biết cách hành xử với nhiều kiểu người hơn. Vì chắc chắn là trong cuộc đời mình thế nào mình chả gặp rất nhiều loại người khác nhau, đâu phải lúc nào suôn sẻ đâu. Không, em nghĩ là just be happy and get alive. Và chắc chắn là kiểu những người mà nói xấu về mình ấy, thật sự là họ quá rảnh hoặc là họ không hài lòng với cuộc sống của mình. Cho nên ấy, em chẳng muốn dùng cơ hội đó gì hết ấy. Enjoy your life. Life. Các bạn ơi, thế còn các bạn thì mọi người sẽ làm như thế nào khi mà bị đồng nghiệp nói xấu? Hãy cùng share với bọn mình nhé. Và nếu mà các bạn thích chương trình này thì hãy đừng ngần ngại like, share, subscribe và comment cho bọn mình biết ở ngay dưới đây. Cảm ơn mọi người. Bye. Bye.